Tôi giật mình thức giấc vào lúc giữa đêm. Không biết tại sao tôi lại thức dậy vào lúc này. Quan sát con raptor baby một chút. Nó cũng gần như trưởng thành. Không biết phải làm gì tiếp theo. Tôi cầm đuốc đi dạo quanh dọc bờ biển. Động vật hầu như không thấy lúc nào chúng chợp mắt. Cả một hòn đảo như lãnh địa của một con khủng long cổ dài to lớn. Những bước chân cứ ầm ầm suốt cả ngày đêm. Sẽ có lúc tôi hồi phục được nó. Tôi vẫn cầm đuốc tiến lên đồi. Vừa đi thì vẫn là tia sáng chói lọi xuất hiện, nhưng lần này lại có ánh sáng màu vàng. Tôi tiếp tục cầm đuốc đi dạo xung quanh. Lên chỗ cao, tôi nhìn xuống khu vực trung tâm. Quan sát chút, tôi quay về gần vệt sáng. Khát nước, tôi chạy xuống bờ biển để làm một ngụm. Khối kim loại vẫn đang rơi xuống từ từ. Tôi chậm rãi quan sát nó. Cảnh vật ban đêm được phủ thêm một lớp ánh vàng thật là ảo diệu. Mỗi khi cột sáng xuất hiện, khối kim loại sẽ rơi dần dần xuống. Vậy từ nay tôi sẽ gọi nó là The Drop cho thuận tiện. Khi tiến đến nhặt đồ trong Drop, trong đó chỉ có duy nhất một cái yên của một loài tên là Doedicurus. Tôi chưa từng thấy bao giờ. Nhặt xong, tôi đi dạo một chút, nhìn ngắm xung quanh. Đi mãi thì cũng đến lúc trời sáng. Đứng một nơi cao vừa ngắm, tôi vừa suy nghĩ sẽ làm gì tiếp theo. Nếu tôi xây dựng cơ ngơi ở đây thì sẽ cần rất nhiều gỗ. Vậy, đầu tiên bây giờ tôi sẽ đi chặt gỗ. Tôi cầm rìu của tôi lên và đi chặt những cây ven đảo. Chặt từng khu vực. Tôi phát hiện ra, càng chặt thì cây càng hư hết. Nếu chọn nơi đây là nhà, thì tôi không thể cứ thế chặt phá lung tung được. Vậy nên tôi sẽ đi vào bờ để khai thác gỗ đem ra. Tôi nặng nhọc mang vác gỗ về khu vực tủ chứa, vứt toàn bộ gỗ vào tủ. Tôi chạy ra thuyền, cũng cất chút đồ vào tủ lạnh bảo quản. Tôi bế hai con đô đô vứt ra ngoài cho chúng vào chơi. Tôi cầm bánh lái thuyền và lái ra khỏi đảo, hướng vào đất liền. Ra khỏi đảo một chút, bỗng nghe một tiếng ầm, thuyền rung lắc dữ dội. Tôi hoảng loạn nhìn xung quanh. Tôi leo lên nóc thuyền để nhìn xem có chuyện gì. Tôi thấy một thứ cực kỳ to lớn phía dưới tàu. Nó tiếp tục hút một cái. Tôi hoảng sợ chạy vào thuyền, lái quay ngược vào bờ. Con quái vật khổng lồ đó cứ đuổi theo tôi. Đến bờ, vì thân hình to lớn, nó không thể theo tôi vào bờ được. An toàn, tôi ra khỏi thuyền lặn xuống biển để xem. Đó là một con khỉ quái khổng lồ, to đến đáng sợ. Tôi vòng thuyền ra hướng khác, xa khu vực lúc nãy. Lặn xuống không thấy nó. Tôi tiếp tục lái thuyền hướng vào đất liền, bởi vì đó là cách duy nhất để tôi có thể khai thác được nhiều gỗ. Vào gần đến bờ, nó lại xuất hiện sau đuôi thuyền. Nó vẫn kịp hút tôi một cái nữa trước khi tôi vào đến bờ. Lên bờ, tôi chạy lại kiểm tra Drop. Không có đồ gì tốt lành, tôi vứt tất cả để cho nó biết mất. Tôi lái thuyền dọc bờ biển để chặt cây, lặp đi lặp lại vài lần đã có nhiều gỗ. Tôi lên thuyền quay trở về đảo. Tôi lại nghĩ về con quái vật lúc nãy. Sợ gì nó, ở trong thuyền đã là rất an toàn rồi, làm sao nó có thể chạm vào tôi được. Nghĩ thế, tôi bẻ bánh lái đâm hẳn về đảo. Vừa ra khỏi đảo một chút, cảm giác sóng nước dưới thuyền di động mạnh. Ầm một cái, nó lại xuất hiện, hút lấy thuyền tôi. Có kinh nghiệm, tôi cầm chắc bánh lái, giữ nguyên tốc độ. Gần đến đảo, chạy gần nhà, tôi dừng hẳn lại. Tôi rút nỏ lắp tên gây mê chạy đến mở cửa. Vừa mở cửa ra, nó hút tung cả người tôi. Bắn phát, tôi quay người leo lên cầu thang, chạy lên máy thuyền. Vừa chạy vừa lắp tên vào nỏ, ra sau thuyền liên tục xả tên vào người nó. Bắn được 2 phát. Nhìn lại không thấy nó đâu. Nhìn quanh thì thấy nó vòng ra xa và bơi lại vào mạn thuyền. Tôi bắn phát rồi nhanh vào thuyền cầm bánh lái. Ầm một cái, nó không hề có ý định buông tha tôi. Tôi cầm chắc bánh lái, lái tiếp vào bờ, lạng lách như chọc giận nó. Nó hút hụt một phát. Tôi mở cửa, nhảy xuống nước, bắn nó một phát. Tôi lại chạy vào trong thuyền. Tôi leo hang lên nóc, lắp tên vào, chạy ra sau thuyền cầm nỏ tiếp tục bắn nó. Bắn được 2 phát, tôi chuẩn bị bắn phát thứ 3 thì ầm một cái. Thật khờ dại, chiếc thuyền nổ tung thành từng mảnh. Tôi hoảng loạn cất nỏ và bơi nhanh vào bờ. Vừa bơi vừa quay đầu lại nhìn nó. Phát xong thì nó vẫn chưa hả giận và vẫn đuổi theo tôi. Bơi vào tảng đá, quay đầu nhìn lại lần nữa thì nó đã ngay sát cạnh và cán tôi một cái nỏ đau. Tim tôi như ngừng đập. Bơi được vào bờ, tôi quay đầu lại rút nỏ ra liên tục bắn về phía nó. Bắn được một lúc nó bơi đi mất, để lại một sự tiếc nuối lẫn hối hận đang rối bời trong lòng tôi. Thật khờ dại. Nghĩ thế nào tôi lại có thể hừng hóa được một con quái vật to thế kia. Cho dù có thể đi nữa, thì với một lượng hút mê ít ỏi từ những trái cây dại được tẩm sơ sài vào đầu mũi tên thì làm sao có thể gây mê được nó chứ. Thật khờ dại. Trong lòng ngổn ngang một chút mất mát, tôi vừa đi vừa quơ quào những bụi cây dại. Một đầu óc rối bời. Tôi quay chạy trở về trung tâm hòn đảo. Với một con quái vật như thế ở ngoài biển, tôi bị kẹt ở lại hòn đảo này mãi sao?